Hồi ức người lính sư đoàn bộ binh 7. Tác giả Lê Hiếu. Số 28. Vâng, C2 chúng tôi đã bật chốt. Nhưng chúng tôi đã bị bật chốt trong hoàn cảnh mà địch dùng lực lượng quá đông và hỏa lực quá mạnh để tấn công. Chúng tôi đã cố gắng hết sức mình của một cấp đại đội nhỏ bé mà ngăn bước tiến của quân địch, chịu đựng những trận pháo kích dữ dội, những đợt xung phong liên tiếp, và sự thương vong của anh em là rất lớn và không có sự bổ sung kịp thời thì chuyện bật chốt cũng là điều có thể hiểu được. Mặc dù đại đội chúng tôi có nhiều người là lính mới gần như chưa trải qua trận mạc, nhưng họ đã chiến đấu không chê vào đâu được. Hơn nữa, sự chi viện về pháo binh hạng nặng từ cấp trung đoàn, sư đoàn gần như không có, vì lực lượng của ta phải dàn mỏng trên khắp các mặt trận trên đất ca. Khi địch dồn lực lượng vào đột phá một điểm như tình cảnh của C2 chúng tôi đang phải chịu đựng, thì chuyện bật chốt của chúng tôi không phải là không thể xảy ra. Chúng tôi có thể ngẩng cao đầu và tự hào rằng chúng tôi đã chiến đấu hết mình bằng những gì có thể về những gì chúng tôi đã làm. Trận đánh lại bắt đầu. Khi chúng tôi bật chốt thì số anh em thương binh tử sĩ vẫn còn nằm đấy. Khi rút chạy, địch đánh rát quá không kịp mang theo. Hơn 10 người ở tuyến của B2, họ còn nằm dưới những hố chiến đấu lạnh lẽo, chờ mong chúng tôi tổ chức lực lượng chiếm lại các hầm hố và đưa họ về với những người anh em. Họ là những tử sĩ và những người bị thương quá nặng, không thể tự mình rút về tuyến sau. Họ còn nằm đó. Đó cũng chính là lý do mà khiến chúng tôi không thể chần chừ, cần đánh chiếm lại ngay. Một điều mà người lính bộ binh ai cũng phải hiểu rằng đánh vận động như thế này sẽ là khó khăn hơn rất nhiều so với khi chốt chặn. Có thể nói một đánh với 3, nhưng chúng tôi phải đánh, đó là quyết tâm. Lúc này đã 4 giờ sáng rồi, hướng chân trời xa xa đã bắt đầu thấy vầng sáng nhẹ xua đi màn đêm u tối, báo hiệu sắp có những tia ánh sáng mặt trời. Để đánh vận động, chiếm lại hầm hố chiến đấu đã mất thì đây là điều bất lợi cho chúng tôi. Nhưng ở những B khác thì lại là tín hiệu đáng mừng. Địch sẽ phải rút ra xa, không dám tiến lại gần, cự ly vài chục mét nữa. Tôi nhận lệnh từ C trưởng qua gấp bên B3, chuyển bớt 2 hỏa lực mạnh là B40, B41 về hướng này ngay. Lúc này, trận địa đã bớt đi tiếng súng rất nhiều, địch cũng cần tổ chức lại đội hình sau những tổn thất của những đợt tấn công. Cho mãi đến tận bây giờ cũng không có số liệu cụ thể, nhưng điều chắc chắn địch phải thương vong hơn ta gấp nhiều lần, bởi ta chiến đấu có công sự trận địa đàng hoàng, còn địch thì chỉ lợi dụng vào địa hình của gốc cây hay ụ mối mà thôi. Tôi tranh thủ chui vào hầm tránh pháo của B3, thì trong góc trong cùng tôi lôi ra được thằng thông tin PRC-25 đang chết run chết rế ngồi đó. Nó hoảng hốt đến tê dại, hồn vía không biết đã bay phương nào. Nhìn nó rúm gió đến thảm hại. Tôi quát nó ra. Nó nói em sợ lắm. Nó đã khóc như thằng trẻ con sắp bị đòn, nhưng tôi kiên quyết bắt nó phải ra, nên nó đành rụt rè đi theo tôi. Tôi muốn đạp cho nó mấy cái, nhưng cũng nghĩ tới cái bản năng ham sống của nó nên đã dằn lòng lại. Cho mãi tới sau này, nó luôn sợ tôi, dù chẳng bao giờ tôi ở cùng nó trong một tình thế chiến đấu nào đó. Tôi kéo 3 người đi nhanh về hướng của B2. Trời đã mờ mờ sáng, đã nhận được nét mặt của nhau qua ánh sáng nhẹ. Lúc này đây là lúc trời sáng rất nhanh, nên khi chúng tôi về kịp thì cũng là lúc tranh thủ thời gian đánh ngay. Anh Hồng vớ được thằng thông tin đã muốn nổi cáu rồi, nhưng đâu còn thời gian để xử lý nó. Hỏi máy của nó thì nó nói vì sợ em tắt máy rồi. Thế có điên không? Nó bật máy lại để chúng tôi có thể liên lạc được với tiểu đoàn xin chi viện trực tiếp. Thấy tình cảnh thế này, anh Hồng bảo tôi: thằng Hiếu, mày đeo máy PRC-25 gọi trực tiếp với tiểu đoàn, không cần mật mã nữa, đưa súng cho nó. Tôi không muốn đưa súng của tôi cho ai hết, nhất là những thằng hèn nhát kiểu này, nên từ chối. Tôi cũng cần súng để đánh nhau và tự vệ nữa chứ. Thế là
Tôi bỗng chốc trở thành thằng thông tin có vũ trang trong tình thế bắt buộc. Tôi gọi máy nói thẳng với tiểu đoàn, xin cối 82 bắn chi viện ngay theo lệnh đại đội trưởng. Khoảng 1 phút sau, 82 bắt đầu dập và đại liên ta cùng các loại hỏa lực và AK bắt đầu bắn vào chốt cũ của B2, mỗi lúc một dồn dập hơn. Sau khi hướng B2C2 bật chốt, anh em còn lại rút chạy về 3 hướng của trận địa toàn đại đội. Hướng thứ nhất chạy ngang qua B3 và khẩu đội 12 ly 8. Hướng thứ hai rút chạy lui về phía hầm 68 số 2, chủ yếu là anh em khẩu đại liên số 2 rút về đây. Hướng thứ ba, phần lớn là anh em từ các bộ phận như anh nuôi, văn thư và người nhặt từ cối 60 chi viện cho B2 thì rút chạy về hầm C bộ, chạy ngang qua những mảnh vườn trồng rau trong phum về hướng tôi đang dừng ở đó. Theo hiệu lệnh của sư trưởng và cũng được DKZ bắn 2 quả liên tiếp cản đường truy kích của địch, nên số anh em rút chạy từ B2 đã dừng lại và lợi dụng địa hình địa vật thực tế nằm lại bắn trả địch. Tôi nhận lệnh chạy qua B1 móc thêm người chi viện cho B2, cũng vừa đến nơi và nhận thêm công tác thông tin máy PRC-25 có vũ trang nữa. Tư thế chuẩn bị phản công bắt đầu. Anh Hồng nói, mày điện về tiểu đoàn yêu cầu cối 82 bắn vào chốt B2, bắn cấp tập trong 5 phút, nhớ chỉnh cối. Tôi lần đầu dùng máy vô tuyến hơi lúng túng tí chút, nhưng cũng không phải không biết dùng. Đã nhìn thấy nhiều lần khi thông tin đi cùng C, nên cũng hiểu sơ sơ là bóp cái phím cao su ở tay cầm của tổ hợp rồi nói, nghe thì nhả phím đó ra. Alo, C2 đây, D bộ nghe rõ trả lời. D đây, thằng nào vậy? Thông tin đâu? Sao không dùng mật mã? Đang ghét thằng thông tin này, hơn nữa cũng không có thời gian giải thích là tại sao không dùng mật mã liên lạc giữa C và D. Tôi nói bừa. Nó chết rồi. C2 xin cối bắn chi viện cho hướng B2 để C đánh vận động lấy lại chốt đã mất. Mất chốt rồi hả? Bắn vào đâu? Tiếng ông ước D trưởng. Vâng, hướng B2 ngay sát đường tàu. C2 xin cối bắn ngay cho khoảng 5 phút vào đúng trận địa cũ. Được, nhắc anh Hồng chiếm lại và giữ chặt nhé. Chưa đến 1 phút sau, cối 82 của tiểu đoàn bắt đầu bắn vào trận địa những quả đạn đầu tiên. Lúc thì quá xa, khi thì bắn sâu vào trong, nên tôi phải chỉnh đạn 1-2 lần thì bắt đầu bắn chuẩn vào chốt cũ của B2. Tôi hét to vào máy, chuẩn rồi, anh bắn cấp tập đi. Thế là 2 khẩu cối 82 ly của tiểu đoàn thi nhau trút đạn vào chốt. Cối 60 của C2 cũng còn chưa đến 20 quả, cũng rùa bắn theo. Khổ cho cái ông Phúc Lì cứ phải chạy qua chạy lại giữa 2 cái hầm cối để vừa bắn vừa tự chỉnh đạn. Bên cối 60 còn ai biết bắn hơn ông này đâu. Đại liên số 2 cũng giã xuống bên gốc dừa bên này thửa ruộng, bắt đầu phản công. Từng loạt đạn quét vào chốt dọc đường tàu. Bên này vẫn còn nguyên 4 anh em của khẩu đại liên 2, chỉ có thằng Sao là bị thương ở đầu. Hướng B3 và khẩu 12 ly 8, anh em vẫn vững tâm nằm đó chống trả địch. Bây giờ phản công lại dữ dội, từng loạt trung liên của thằng Nam Angola lia đều đều. Nó nằm ngay sát mép ruộng khoai, giá chân súng lên mặt luống khoai mà bắn. Bùng bình, bùng bình. 2 phát liên tiếp của 2 quả B41, B40 của anh em B1 tăng cường cũng nhả đạn. Khói lên từ sau những phát đạn. Thằng Nam kêu ầm, tản ra. Nhưng địa hình làm gì có mà chúng nó tản ra được, nên bắn xong lòn nằm yên đấy, chứ chuyển đi đâu lúc này. AK của tổ 12 ly 8 cùng anh em dùng xung lực cũng túc tắc điểm xạ 2 phát một không ngừng. Hướng bên tôi, anh em cũng bắn theo từ những vị trí nấp sau gốc cây. Hướng này không có hỏa lực, chỉ duy nhất có khẩu B40 của thằng Hoài với 2 quả đạn, nên cũng chỉ nằm đó chờ bắn bồi khi thấy cần thiết. Tôi tranh thủ lúc này buộc lại cái cần anten của máy cho gọn vào. Khi vận động không thể để cái cần anten phất phơ lên được. Địch nó phát hiện ra thằng thông tin thì chỉ có là tiêu. Lúc này trời đã sáng rõ, nên hướng C3 cũng đã chi viện được cho chúng tôi. Anh em đại liên C3 bắn chéo sườn bọn Pốt còn nằm bên ngoài chốt. Bộ binh
thì dùng hỏa lực B41, B40 bắn lật tung những ụ mối và những bờ che gai ngoài chốt. Chi viện rất hiệu quả cho C2 chúng tôi, bên trong đang chuẩn bị vận động lấy lại hầm đã mất. Trong chốt, địch cũng phản công ra rất mạnh. Những quả đạn B41 bắn sát mặt đất bay vọt qua đầu lính ta, vướng vào thân cây hay những căn nhà hay hàng rào, nổ tung phía sau lưng. Địch chống trả điên cuồng bằng những loạt trung liên không dừng. Cối của chúng cũng bắn sâu vào đội hình chi viện, chia lửa cho bọn trong chốt. Tiếng AK lúc này tằng tằng nghe như tiếng pháo tép. Đạn bay về hướng chúng tôi, xé gió nổ toang toác, rồi găm vào đâu đó phầm phập. Một quả đạn cối 82 của địch nổ sau lưng tôi cách trên 20 mét, mảnh phang rào rào, trong khi tôi đang loay hoay buộc dây cho cần anten, đầu rúc vào gốc dừa cột, máy vứt một bên, súng để một bên. Tôi giơ trọn cái lưng của mình về hướng quả đạn nổ. Bỗng nghe đánh huỵch nơi sau lưng, như ai đó vừa chọc thật mạnh một vật gì đó vào lưng tôi, rồi nóng ran nơi đó. Chưa hiểu chuyện gì xảy ra, ngoái lại, bụi mù một khoảng phía sau, rồi ấm ấm sau lưng, cảm giác hơi đau. Thò tay ra lưng kiểm tra, một mảng cứng như bánh đa nơi lưng áo, làm tôi chẳng hiểu thế nào nữa. Thì ra, máu của đại đội phó Đông khô cứng sau lưng áo của tôi. Lần tay trong áo, một vết thương mảnh cối phạt vào sau khi đập vào cột của hàng rào gần đó văng vào lưng tôi, tạo thành một vết rách. Máu đã bắt đầu chảy, tôi thấy ấm cả khoảng lưng xuống tới cặp quần. Thôi, thế cũng may rồi. Chúng mảnh rồi đây. Tôi loay hoay băng vết thương cho mình mà không biết băng như thế nào cho chặt. Vừa hay thằng Lộc anh nuôi chạy qua, băng phụ giúp. Tôi hỏi nó, có sao không? Không sao, sâu hơn dao đứt tay, nặng hơn gai xấu hổ cào một tí. Giá như lúc đó tôi khoác cái máy vô tuyến vào thì đâu đến nỗi. Nhưng thôi, không sao, thế là tốt rồi. Sau vài phút tấn công bằng hỏa lực, anh Hồng ra hiệu cho khẩu đại liên số 2 dừng bắn và vận động qua ruộng sang vế bên kia của thửa ruộng, áp sát hơn nữa mục tiêu. Vế sườn B3 phản công mạnh thu hút lực lượng địch, cho đại liên vận động. Hai tay súng AK của B2 qua trước chiếm lĩnh bờ ruộng, cho đại liên qua sau. Thằng Do dùng cuộn rẻ quấn vào nòng súng còn đang nóng hôi hổi. Thằng Ấn và thằng Sao bốc hai chân khẩu đại liên chạy qua ruộng. Chúng vấp ngã với người lộn lòng chỏng giữa ruộng. Thằng Khoa xách thùng đạn chạy theo sau. Sang bên kia bờ ruộng, chúng nó lại có thể bắn được ngay sau vài giây định hướng. Tiếng súng đại liên bắn rát hơn, gần hơn từ sau lưng và sườn của B2 cũ dọc theo đường tàu. Hướng sườn B3 bắt đầu bắn dữ hơn để chuẩn bị vận động chiếm trận địa. Hướng chúng tôi chỉ nằm đó bắn bồi chứ chưa có phương án gì vận động lên, vì khoảng này của chúng tôi rất trống. Nếu chúng tôi vận động lên ngay thì quá mạo hiểm, nên đành nằm lại bắn thu hút địch vậy. Tôi và anh Hồng, mỗi anh em nép vào hai gốc dừa gần nhau. Tôi đã đeo máy PRC-25, ôm súng, chỉ chờ hiệu lệnh của anh là vận động theo. Anh lệnh cho tôi điện về, xin cối bắn xa ra ngoài chốt cũ 30 mét hay xa hơn nữa để bộ đội bắt đầu vận động vào. Vài giây sau, thấy cối 82 đã chuyển hướng ra xa. Với cái phất tay ra lệnh, thế là anh em hướng sườn B3 đồng loạt hô xung phong uy hiếp tinh thần địch, vừa bắn vừa chạy vào chốt. Tiếng B41 nổ rất gần, cày tung các hầm hố B2 cũ lên. Hướng chúng tôi cũng bám sát, xông lên, vừa chạy vừa bắn găm vào hầm địch. Cả ba mũi đồng loạt nhảy vào, những tiếng nổ đinh tai ù đặc. Bên cối anh Phúc cũng đã bắn hết đạn, nên cũng cầm AK ảo theo chúng tôi. Tôi bám anh Hồng từng bước, cái tổ hợp máy cắm vào túi ngực áo nghe léo nhéo sôi xèo xèo. Mặc kệ, tôi bắn AK điểm xạ 2 phát 1, mở đường vừa bắn vừa vận động, mắt đảo nhìn C trưởng chạy hướng nào. Cái khổ của liên lạc là ở chỗ đó. Với sự tấn công như vũ bão của ta, địch thật sự mất tinh thần và nao núng. Lúc đầu, chúng chống trả quyết liệt bằng những loạt đạn của bộ binh cùng sự chi viện của cối 82, chứ hỏa lực mạnh như DKZ hay 12 ly 8 và Đại Liên thì chúng chỉ bắn lúc gần sáng thôi. Bây giờ chúng đã rút đi đường nào và bao giờ không rõ nữa.
Hướng B1 và B3 vẫn đánh, nhưng về sáng thì không khí chiến đấu cũng trùng hẳn xuống. Tiếng súng vọng về lác đác như có ý cầm chân quân ta ở những mũi này. Người nhảy vào chốt đầu tiên là thằng Thi, người Sơn Tây. Tay súng AK bắn găm vào hầm, vừa bắn vừa tiến những bước vững chắc, và trong chốc lát nó đã nhảy được vào trong hố chiến đấu đầu tiên. Tiếp theo nó là thằng Trinh và thằng Nam Trung Liên. Cả ba tay này là những thằng đã chiến đấu rất ngoan cường trong trận C2 thất thủ bên biên giới 12 tháng 12. Và cũng chính chúng nó hôm nay đã lấy lại danh dự cho C2 chúng tôi. Chúng nó là những người lính dũng cảm, đã làm nên một C2 anh hùng lần thứ hai sau này. Địch lúc này, sau khi chống trả điên cuồng, đã bắt đầu thất thế. Tiếng súng yếu ớt dần, lác đác bóng áo đen nhảy ra khỏi công sự bỏ chạy ra ngoài. Vế bên khẩu đại liên cũng vận động sát hơn nữa, với khoảng cách giữa ta và địch chỉ còn trên dưới 20 mét. Từng loạt đạn dìm đầu địch xuống, cùng tiếng lựu đạn nổ kết thúc từng vị trí chống trả của địch. Vài phút sau, ta làm chủ hoàn toàn trận địa với 6 xác lính Pốt chết ngay trên chiến hào. Phía ngoài chốt, bên bờ thửa ruộng trơ gốc dạ mới gặt xong, trên 20 xác Pốt khác vẫn nằm đó, còn những xác khác chúng đã mang đi hay chúng tôi không nhìn thấy ở vị trí hiện tại thì chúng tôi không biết. Bọn Pốt chạy ra ngoài, nấp sau những ụ mối lùm cây, bắn vào chốt cản bước quân ta, rồi gọi cối bắn vào. Cối địch bắn vào khoảng 15-20 phút rồi im hẳn. Chúng tôi nhanh chóng tìm vị trí ẩn nấp và tu sửa công sự. Số anh em tham gia đánh vận động cũng quay về vị trí của mình. Bình minh đã lên cao, ngày mới bắt đầu từ lâu rồi, và người lính C2 chúng tôi cũng phải chuẩn bị cho một cuộc chiến đấu mới. Chúng tôi tranh thủ thời gian củng cố công sự và giải quyết thương binh tử sĩ. Chỉ sau trận đánh từ chiều hôm trước đến khoảng 8 giờ sáng hôm sau, 16 tử sĩ và 8 thương binh nặng, 24 người được chuyển về dưới nhà sàn xây bộ. Một bầu không khí tang tóc đau thương phủ kín trên nét mặt các cán bộ chiến sĩ C2 chúng tôi. Y tá lo băng bó tiêm thuốc cho anh em thương binh, chờ vận tải tiểu đoàn chuyển anh em về tuyến sau. Những người như tôi và thằng Sao cùng một số anh em khác bị thương nhẹ, không đi viện, ở lại đại đội tiếp tục chiến đấu. Y tá băng lại vết thương cho tôi. Nó ra nhiều máu bởi cái máy PRC-25 trên lưng đè vào nên không thể cầm được máu. Vứt trả về xây bộ cây máy của nợ này mà tôi nhẹ cả người. Vết thương không sao, xà tìm chán, tôi vẫn nói đùa như vậy. Rải rác trên toàn tuyến chốt của C2, bên ngoài những thửa ruộng dạ, ven bờ thửa, gốc cây, ụ mối hay lùm tre gai, xác lính Pốt, áo đen khăn rằn cà ma nằm đó. Hướng B1 và khẩu DKZ chốt hơn 20 xác chết, hướng B3 và khẩu 12 ly 8 cũng khoảng từng đó, và nhiều nhất là hướng B2. Chúng tôi chưa dám bỏ ra thu vũ khí về vì sợ chúng nằm đó tỉa vào, và quả thật chúng vẫn còn nằm ngoài đó bên ụ mối, lùm tre gai dày đặc, thỉnh thoảng bắn vào chốt chúng tôi. Thần chiến tranh cũng đã mệt mỏi sau một đêm lăn lộn trong cuộc chiến, đã bỏ về đi ngủ. Thần chết sau một đêm gặt hái được nhiều thành công cũng thỏa mãn bỏ đi khỏi nơi này. Giờ đây chỉ còn là tan hoang và đổ nát trong cái phum đẹp mê hồn này. Những vết cháy loang lổ từ những căn nhà sàn bằng gỗ kia, ngói vẫn thi nhau đổ xuống khi gỗ hết cháy, cây cối đổ nát ngang dọc, vườn tược xơ xác, và những người còn lại của cuộc chiến cũng đã quá mệt mỏi sau một cuộc chiến đấu suốt đêm qua. Cuộc chiến đấu suốt chiều và đêm ngày hôm trước tới 8 giờ sáng hôm sau làm cho tinh thần và sức khỏe của anh em sa sút, nhưng vẫn còn quá nhiều việc trước mắt cần phải giải quyết ngay. Đó là vấn đề xương máu không thể chần chừ được. 1. Phân chia bổ sung lại đội hình theo các trung đội với thực tế của quân số C2 hiện tại có: rút bớt người bên B1 và B3 hay cối 60 chuyển qua B2 cho đủ quân số ít nhất là 10 người. 2. Đề cao cảnh giác, phân chia người canh gác ở những điểm nóng của C, đảm bảo an toàn cho bộ đội xây dựng hầm hố chiến đấu bên trong chốt. Hết sức chú ý những xác Pốt còn nằm bên ngoài,
Vì chúng chết, vũ khí còn đó chưa thu về, cảnh giới ngăn chặn nếu chúng tiếp tục mò vào. 3. Công sự của tất cả các bộ phận phải sửa chữa lại ngay, dùng các thân cây đổ hay ván gỗ dỡ ở những nhà dân ra làm hầm, đắp đất cao và dày hơn. Anh Hồng trực tiếp kiểm tra đôn đốc anh em trong C thực hiện, và đương nhiên là tôi phải khoác súng chạy theo C trưởng rồi. Đội hình đại đội lúc này còn quá mỏng, mất đứt đi 24 người và nguyên khẩu DKZ 75 ly. Anh Hồng đã điện về tiểu đoàn xin thêm người của khẩu đội hỏa lực khác, nhưng chưa có ý kiến gì từ cấp tiểu đoàn. Có lẽ cũng còn chờ trung đoàn trả lời, nhưng tiểu đoàn hứa sẽ cho thêm người xuống C2. Mọi việc được anh em khẩn trương thực hiện. Họ đã thấy hết giá trị của hầm hố chiến đấu quan trọng như thế nào khi tác chiến. Ngoài kia, những xác chết cùng vũ khí vẫn còn đó dưới cái nắng đã lên cao. Khoảng 10 giờ sáng, mọi việc đã đi vào ổn định. Trong chốt lại im ắng, như ở đây chưa từng vừa xảy ra một cuộc chiến. Anh em đã phân công nhau ngủ nghỉ, lấy sức khỏe, chuẩn bị một cuộc chiến đấu mới. Bộ phận anh nuôi cũng lo cơm nước từ sáng cho anh em ăn. Dưới sự chỉ đạo của anh Quân quản lý C2, những đồ ăn được bê thẳng xuống tận công sự cho từng người, bằng sự cố gắng hết mức. Những gì sẵn có nấu cho anh em, bát canh nóng, ấm nước sôi, cho vào bình tông nhựa 5 lít, chuyển xuống từng bê. Anh Hồng điện về tiểu đoàn, yêu cầu có một cuộc họp cấp tiểu đoàn khẩn cấp và được tiểu đoàn chấp thuận vào lúc 11 giờ trưa. Anh em tôi ăn vội bát cơm rồi chuẩn bị về dây bộ họp. Anh Quân cứ ép tôi ăn nhiều vì biết tôi cả ngày nay vất vả cũng mệt lắm rồi. Anh còn dặn, lên đó kệ cho mấy lão họp với nhau, mày ra một chỗ nằm mà ngủ cho khỏe em nhé. Đến giờ đã hẹn, anh em tôi đi về dây bộ. Anh Hồng gọi nốt thằng thông tin PRC-25 cùng đi. Đoạn đường đi nó nèm nép đi sau anh em tôi, không dám nói gì. Chúng tôi cũng chẳng ai nói gì. Suốt dọc đường chỉ nghe tiếng dép lạo xạo dưới mặt đường cát và đất đỏ giữa cái trưa nắng chói chang. Lên đến tiểu đoàn, chúng tôi là những người lên sớm nhất. Anh Hồng vào ban chỉ huy tiểu đoàn gặp dê trưởng cùng chính trị viên. Hai thằng tôi ra ngoài tìm gốc cây có bóng mát ngồi nghỉ. Sau mấy câu, tôi thấy anh Hồng vẫy tay gọi chúng tôi lại. Tôi nghĩ bụng, chắc lại chuyện chửi bậy chửi bạ trên máy hữu tuyến là cùng chứ gì. Sợ quái gì, chửi tôi thì tôi chửi lại, và nếu đánh tôi thì tôi đập lại, chẳng nể nang gì. Hai thằng tôi lon ton chạy lại ban chỉ huy tiểu đoàn, nơi gầm cái nhà sàn các anh đang ngồi. Anh Hồng nói, tôi xin trả lại tiểu đoàn thằng thông tin này, đề nghị tiểu đoàn cho tôi thằng khác, nếu không đưa máy cho chúng tôi sẽ bố trí người khi có tác chiến sẽ lên máy nói trực tiếp với tiểu đoàn, không cần thông tin kiểu này. Được, tôi sẽ đổi thằng khác xuống chỗ anh. Anh Ước trả lời vậy. Vậy là xong chuyện thằng thông tin. Anh Ước nhìn tôi cười nói, thằng Hiếu chửi bậy thế. Em có biết là anh đâu, tự nhiên thấy bị chửi thì chửi lại thôi. Tôi gãi gãi đầu cười. Các anh đây toàn lớn tuổi rồi, vì nhiệm vụ cả thôi. Lần sau đừng văng bậy nữa em nhé. Anh Điệp chính trị viên cũng cười và bảo tôi như vậy. Thôi thì cũng cười trừ với nhau, chứ làm gì bây giờ. Lính đơn giản là vậy, dễ cáu dễ giận, mà cũng dễ bỏ qua tất cả cho nhau. Chỉ vì nhiệm vụ cả mà. Vào đây uống nước, hút thuốc đi. Hiếu năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Nhập ngũ tháng mấy? Dạ em hơn 18 ạ. Em nhập ngũ tháng 5 năm 78. Cán bộ các C và liên lạc lục tục lên dây bộ. Tôi đứng dậy đi ra ngoài, nhường chỗ cho các anh họp. Anh Hồng trải tấm bản đồ ra cùng các anh bàn bạc. Tôi tranh thủ chạy ra ngoài ngồi chơi, nói chuyện với mấy thằng liên lạc các C. Trong đám liên lạc này, tôi chơi với tất cả, nên gặp nhau cũng nhiều chuyện để kể với nhau lắm. Chuyện hôm qua, chuyện đánh đấm, chuyện hành quân, thôi thì đủ cả. Một ban tác chiến con cũng hình thành ngay bên cạnh ban chỉ huy tiểu đoàn bộ của tiểu đoàn 7. Bên trong, mấy ông to hơn đang bàn cãi sôi nổi. Tiếng anh Hồng oang oang. Tôi đề nghị tiểu đoàn cho tôi thêm một bê nữa, lấy ở đâu tôi không biết. Xuống C2 ngay chiều nay giữ chốt cho chúng tôi, để chúng tôi tổ chức đánh vận động quét sâu ra vòng ngoài, cho anh em tranh thủ đẩy đội hình ra thu vũ khí.
ta không nên nằm yên chờ trong thế bị động thế này. Tiếng cứ oang oang như cãi nhau, rồi tranh luận, chẳng ai chịu nghe cả, mất đến hơn giờ đồng hồ. Thì ra, cái anh Hồng này muốn ngay chiều nay tổ chức đánh rộng ra vòng ngoài, vừa thu vũ khí, vừa quét địch rộng ra để tìm thế chủ động. Kể cũng hay, nhưng hơi mạo hiểm, vì lúc này quân số cũng như sức khỏe của anh em sau một ngày vất vả cũng mỏi mệt rồi. Bây giờ chủ động đánh nữa, nghe chừng khó lắm. Kết thúc cuộc họp, anh ước quyết định. Chiều tối nay, tiểu đoàn sẽ tăng cường cho C2 lấy từ vận tải trinh sát tiểu đoàn qua. C5 tăng cường khẩu DKZ-82 ly về cho C2 rút từ C1 về. Kế hoạch quét rộng ra, sáng mai sẽ thực hiện khi đã có ý kiến của trung đoàn. C2 tối đêm nay tự tổ chức ra lấy vũ khí của địch về. Cuộc họp giải tán, anh Hồng ra về trong ấm ức. Tôi và thằng Điều thông tin mới bám theo anh. Đi được một lúc, anh bảo tôi bám ngay C trưởng C1 về, đưa khẩu DKZ-82 ly qua chốt mình. Thế là tôi phải qua C1 lo chuyện đó. Anh còn dặn, nếu có chuyện gì mày cứ gào lên lão ước cho tao. Tới ngã ba, anh Hồng và thằng Điều rẽ về chốt, còn tôi theo đại trưởng C1 và thằng Nam đi về hướng C1. Tới C bộ C1, tôi dừng lại và thằng Nam lo đi báo cho khẩu đội DKZ-82 chuyển vị trí. Cả tiếng đồng hồ mới thấy bộ phận này lục đục kéo về C bộ. 4 ông mãnh với 8 quả đạn to hơn quả đạn B41 một tí. Lần đầu tiên tôi thấy loại súng đạn này, cứ tưởng DKZ-82 thế nào. Nghe to hơn DKZ-75 ly chắc phải ghê gớm lắm, ai ngờ. Thôi thì cứ gọi là B41 cải tiến cho xong đi và dễ hiểu. Tạm biệt anh em C1, tôi đưa DKZ-82 ly về C2 cũng hơn 2 giờ rồi. Mệt quá, tôi chui vào góc hầm đánh một giấc. Giấc ngủ của người lính sao nó đơn giản và ập đến nhanh thế. Đặt lưng, nhắm mắt, thả hồn về nơi xa tít. Trong phút chốc tôi đã lên đến tận mây xanh.